Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Cá ăn rất tốt cho sức khỏe, đặc biệt là cá biển. Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ thêm một món ngon từ cá. Bây giờ mình sẽ cùng nấu món này để ăn với cơm hoặc là ăn bánh tráng. Đây là con cá tráp. Cá này ở đây gọi là dorado. Anh chị em và các bạn thấy nè, cá tráp đen. Mình mua cá tươi đó. Bây giờ mình cạo vải sạch sẽ trong bụng của con cá nè. Mình cũng cạo luôn những cái máu ở trong đây nè. Rồi rửa cho thật sạch, lấy luôn cái đen này ra để cho cá nó không có bị tanh. Mình sẽ rửa với lại muối, rồi cho thêm chút chanh nữa thì nó không có bị nhớt. Con cá này người ta đã bỏ ruột hết rồi đó, là 570g. Mình khứa lên những cái đường nha. Trời, cái tay mình dính màu, nhìn giống máu. Khoảng 2cm á. Cứ ngang ngang vậy nè, hoặc là dọc cũng được, hoặc là xéo vậy cũng được luôn. Để chút nữa mình ướp cho thấm gia vị, dễ hơn. 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Anh chị em và các bạn ướp 2 mặt cá luôn. Cho vào trong bụng nữa khoảng 1/3 muỗng cà phê. Mình xoay qua xoay lại, cũng như là xoa cả trong bụng luôn, nhất là cái đầu. Đây là tương hột hôm trước mình khuyên chia sẻ cách làm đó. Anh chị em và các bạn nhớ không? Mình lấy cho trong tủ đông đá. Bây giờ lấy ra chờ cho tan, hoặc là mình cho vào lò vi sóng, bấm khoảng 1 phút là tan đá. Trước tiên mình sẽ lấy nấm ngâm trong nước nóng ấm trước, nước 60 độ C. Ở đây là 15g nấm khô. Mình ngâm 20 phút là nấm nở. 1 củ hành tím 50g, 15g gừng. Gừng thì mình cắt sợi. Hành tím thì mình cắt lấy 10g để chút mình bằm nhuyễn. Còn cái này thì cũng cắt sợi luôn. Cái này mình bằm để chút mình xào nấm nè. Hành lá mình cắt ra. Nếu hành lớn quá thì mình chẻ. Ở nhà ông xã mình thích ăn cá lắm, do đó mình thường nấu, và nhất là cái món này. Cá nãy giờ mình để được 5 phút. Tương hột này là loại mình làm thì nó không có cái vị mặn như là tương bên ngoài. Nếu như tương bên ngoài thì anh chị em và các bạn lấy ít lại, cũng như là đừng có lấy nước, cái nước nó mặn đó. Thêm 1 muỗng nữa để mình cho bên trong bụng. Nhớ ướp cái đầu cho thấm nữa, cái đuôi luôn. Tổng cộng mình lấy 3 muỗng tương. Nhớ cho vào trong những cái kẽ này để cho thấm gia vị đó. 1 muỗng cà phê đường, mình rắc lên đều 2 mình cá. Cũng như là trong bụng, cái đầu. Rồi mình sẽ ướp ở đây trong vòng khoảng 15 phút. Sau khi cắt vỏ chân nấm, cắt nấm mèo ra và đừng cắt nhỏ quá. Vừa phải thôi cho nó có độ giòn đó. Cho hành sợi 1/2 mình lót xuống dưới dĩa. Gừng cũng vậy luôn. Đầu hành trắng. Còn cái này mình chừa lại chút mình cho lên trên. Cá mình gạt bỏ bớt tương hột ra để chút xíu nữa mình xào. Cho chút tiêu, hành, gừng, hành tím. Cho chút xíu vào trong bụng cho nó thơm nè. Rồi bây giờ mình đi hấp đây. Có thể hấp cách thủy hoặc là cho lên sửng.
Anh chị em và các bạn có thể chọn cái dĩa có thể thoát hơi nước lên được đó. Cái dĩa của mình nó trống ở đây nè, nó để ở đây. Rồi hấp khoảng 20 phút. Cái dĩa tương lúc nãy mình cho vào đây 1/2 muỗng cà phê đường, tất cả nấm mèo. Mình trộn đều cho thấm gia vị. Đây là bún tàu. Và ở nhà ai cũng thích ăn bún tàu, mình sẽ lấy 150 gram ha. Ngâm bún tàu trong nước nóng 60 độ C. Vì là cái này nó nhanh mềm lắm, do đó anh chị em và các bạn ngâm khi nào mình lấy cái đũa mình thấy nó mềm á, là lúc đó vớt ra liền trong vòng khoảng 2 phút. Mình cho 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình cho hành tím bằm nhuyễn lúc nãy đó. Khi hành bắt đầu nâu, mình tắt bếp. Anh chị em và các bạn nhớ tắt bếp cho nó đừng văng nha. Chờ cho dầu nó hơi nguội xuống một chút xíu thì nó đỡ văng. Mình cho hết tương với lại nấm mèo. Sau đó mở lửa trung bình xào cho nó chín luôn nha. Nhớ đừng ngâm lâu quá, bởi vì chút nữa mình còn hấp nữa đó. Nếu mình ngâm lâu quá là nó nở. Rồi anh chị em và các bạn sẽ cắt ngắn ngắn khoảng 3 cm là tối đa. Mình cầm lên vậy nè, cái mình cắt nha, để chút nữa nó không có bị dính chùm á. Sau đó mình cho bún tàu cho ra dĩa, cho hết nấm mèo với lại tương hột, cho hết cái nồi vừa xào xong vào trong bún tàu. Mình trộn như vậy thì bún tàu nó thấm gia vị, đồng thời chút nữa mình hấp xong nó không có bị dính chùm lại đó. Anh chị em và các bạn lưu ý là nếu như mình đi mua tương hột bên ngoài thì mình nêm bớt lại để không thôi bị mặn đó. Còn cái tương mà mình nấu là mình nêm như vậy là vừa. Sau khi mình hấp được 20 phút, cẩn thận mở nắp. Cá nó chín rồi. Wow, nó nứt ra luôn nè. Anh chị em và các bạn thấy không? Khi mình xăm đũa mình thấy nó mềm xuyên qua bên kia luôn. Cá mình nên hấp cho nó chín thì nó đỡ có bị cái mùi tanh. Rồi mình cho bún tàu nấm mèo cho lên, xung quanh luôn. Phía trên mình cho tương nè, bún tàu còn lại. Món này gọi là bún tàu chân cá bởi vì bún tàu nhiều, do ở nhà thích ăn đó. Rồi mình sẽ hấp trong vòng 2 cho đến 3 phút nữa, cho đến khi bún tàu mềm. Mình cho đậu phộng rang ra khoảng 1 nắm. Lấy cái chày mình giã sơ ra. Sau khi mình hấp ở lửa lớn 2 phút, bún tàu chín, mình tắt lửa luôn. Rồi cho ớt, hành lá, ngò lên trên. Chút xíu gừng còn lại cũng cho hết lên luôn. Rồi mình mở lửa lên và không đậy nắp để cho hành xanh. Mình nấu thêm khoảng 1 phút là cái hành này nó hơi mềm xuống, rồi lúc đó mình tắt bếp. Món này cũng có thể gọi là cá chân tương. Mình cho đậu phộng lên. Và nhanh thiệt nhanh, Vành Khuyên vừa chia sẻ xong đến của bác anh chị em và các bạn cách làm cá chân hay là cá hấp. Vành Khuyên chúc toàn thể của bác anh chị em và các bạn cùng gia đình có thêm một món cá ngon. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Món này mình sẽ dọn lên bàn, sau đó lấy một cái bếp điện nóng á. Lúc nào cá cũng nóng hết thì thiệt là ngon luôn. Bún tàu tơi rời nè, ngon chưa?